Chào mừng các bạn đã đến với TX channel chuyên review giày của mình. Hôm nay mình sẽ review về đôi Stan Smith Originals màu xanh. Đây là colorway, đây là phiên bản giày huyền thoại mà chắc hẳn bạn nào cũng ao ước có, và nếu bạn nào có rồi thì rất thích. Đây là hộp giày Adidas, tem, mã vạch. Đôi này là mình nhập từ nước ngoài về, và đây là cảnh mình nhận được thùng hàng, gói ghém rất cẩn thận. Chắc là bên trong sẽ không sao đâu. Các bạn đợi mình unbox nhé, sẽ hơi lâu một tí đấy. Vâng, các bạn thông cảm nhé, đoạn này mình phải bật flash lên nhìn cho nó rõ. Cắt một tay có một tay quay, một tay cắt này, cắt mãi, mở mãi chưa xong. Mình cũng đã phải tua đấy mà mãi vẫn chưa xong. Cố lên ạ. Đây rồi. Mong là các bạn không khó chịu. Đây là lần đầu mình làm clip. Cuối cùng thì mình cũng mở ra các bạn xem về đây. Wow. Hộp vẫn còn nguyên vẹn, không móc méo gì cả, may quá. Đây là đôi giày huyền thoại, đôi mà mình hằng ao ước từ bao lâu, bây giờ mới có dịp đã xuất hiện một chỗ méo. Mình các bạn thấy mình đã thay ga giường rồi không? Mình phải dành một hôm khác để review riêng. Hôm trước mới chỉ check xem hộp kia các thứ có sao. Đây, mã vạch. Đôi này thì có mã M20234. Ở Mỹ thì bây giờ hiện tại sẽ có giá là $75 các bạn ạ. Màu xanh là cây, fairway. Màu fairway. Mình đi size 10. Đây là các bạn cùng mình xem hộp giày nhé. Đây là mặt dưới của hộp giày, có bảng size rất là kỹ, rất là đầy đủ Adidas. Có các ký hiệu về da dụng, rồi chất liệu, phần trên phần dưới upper, phần đế ngoài là outer sole, leaning and sock là phần ở tiếp xúc với chân của mình á, phần ở bên trong á, bên trong giày. Box Smith cũng là chất liệu thân thiện với môi trường. Chiếc hộp được làm với chất liệu thân thiện với môi trường. Và bây giờ lại là lần unbox lần thứ 2. Lần trước đã mở rồi mà vẫn phải theo đúng trình tự thôi. Vâng, một chiếc giày đã được hé lộ.
logo Adidas ở dưới phần gần gót, phần đế gần gót, rất đẹp. Mình cực kỳ thích đôi này, rất là tôn dáng chân, đi vừa vặn. Túi, giấy gói giày vẫn còn nguyên vẹn, không thủng, không rách. Ok, bây giờ đến đôi giày của chúng ta. Logo Adidas ở lót trong, Adidas ở dưới đế. Ở phía phần lưỡi giày các bạn có thể thấy chân dung của huyền thoại Stan Smith, huyền thoại tennis. Đây, dưới đế giấy, dưới đế giày thiết kế rất đẹp, gồm các lỗ tròn, các hình tròn được đan xen nhau, chỗ nổi chỗ chìm để tạo cái độ bám cho giày rất là tốt. Phần trên của đế giày, phần ngoài nhìn cũng được làm rất là cách điệu. Trông nhìn này liên tưởng đến đôi boots, nhưng mà boots thì nó đẹp và to hơn. Các cái phần sần sùi trên này là phần da sờ rất mịn. Phần full grain leather, phần của upper á, da dở rất là sướng, rất là mịn, rất là mềm. Phần lót thì cũng được sử dụng da. Phần mũi giày thì hơi cứng hơn, do được lót để giữ cho form giày. Này, sờ rất sướng, rất mềm, ấn rất êm. Phần gót giày thì phải nói là rất là đẹp, màu xanh. Mình chắc Đôi Stan này màu xanh là đẹp nhất theo ý kiến cá nhân của mình ấy. Phần lót đây là tem của giày, về size, siếc, mã, nơi sản xuất. Lót giày có một ghi logo của Adidas, ghi logo rất là xanh, màu xanh rất là đẹp. Và về má trong bên trái, má trong của giày một bên sẽ có thêm một cái tem nữa. Các bạn lưu ý nhé, đi mua giày mà check authentic cái thứ nhớ check cái tem này. Thường thì nếu mà đôi nào chỗ nào để lâu quá và đi rồi nó sẽ mất, rồi nhìn nó rất là dễ bong ấy. Nhưng mà thôi, nếu có thì càng tốt. Nếu các bạn đi chọn đi mua, nếu đôi có cái tem thì rất là tốt. Bên này nó chỉ có một bên thôi, cái tem. Ok, khá là đẹp. Lúc này mình ngồi quay sờ nắn các thứ thôi, nhưng mà muốn xỏ vào chân lắm rồi đấy. Phần chỉ khâu rất đều, các lỗ đục. Phần biểu tượng đặc trưng của đôi Stan Smith, ba dòng lỗ đục biểu tượng cho cái ba sọc biểu tượng của Adidas, rất là iconic. Vâng, bây giờ chắc là chúng ta sẽ đến với phần on fit. Và đây là phần on fit đôi giày Stan Smith màu xanh lá cây, màu nguyên bản original của dòng Stan Smith. Mình đang đi đôi này với phối cùng với quần Tyro của Adidas, Tyro 17. Thực ra mình cũng không quan trọng quần lắm ấy,
Nhưng mà thực ra cái quần này phối giày nào, sneaker nào nhìn đẹp. Trừ những giày tây, giày da tây, giày nhìn dáng kiểu formal. Còn những đôi sneaker thể thao thì hầu như đôi nào phối nhìn đẹp. Các bạn để ý đi đôi này thì các bạn nên để cho cái phần lót giày ấy, nó được dựng như thế này này, phần dựng thẳng lên để khoe được cái hình màu xanh nữa, hình in rất là đẹp, chân dung của huyền thoại Stan Smith. Để đi đến cái kiểu đấy thì các bạn cứ buộc dây ở những cái lỗ ở trên cùng ấy, thì các bạn buộc ở dưới cái lót giày cho mình. Và lúc buộc dây mình cũng buộc ở ngay dưới cái lót giày. Lúc đầu đi thì có vẻ hơi khó rồi, nhưng sau các bạn sẽ quen. Ok, cảm ơn các bạn đã kiên nhẫn theo dõi clip review giày đầu tiên của mình. Mình mong muốn các bạn nhận xét, góp ý ở dưới bình luận nhé. Nếu bạn thích thì có thể like. Các bạn cứ góp ý thẳng cho mình, chắc chắn là có chê rồi, vì đây là lần đầu mình làm clip ấy. Nói cũng ngượng ngùng các thứ, không được trôi chảy, và mình cũng voice over bởi vì cái clip này mình quay từ trước rồi. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nhé.